đó. Hôm nay mình có một hộp hàng mới và cũng ngày hôm nay chính là ngày Tết Trung Thu, ngày 14 âm lịch. Mình sẽ show các bạn coi. Đây. Đó. 30 tháng 9 2020, 7 giờ 29 phút đêm, tức là 14 âm lịch. Và hôm nay mình sẽ up đèn rất là ghê. Một đèn đây, hỏi đèn này, đó đèn này, đèn này, đèn này, đèn các đèn nó phải định sáng làm đủ sáng để mà chất lượng video tốt nhất có thể. Để mà hôm nay mình sẽ mở hộp một con hộp hàng. Đây chỉ là một phím Vitron K2. Lần đầu mình sai mà cái Vitron. Đây chỉ là hóa đơn bán hàng. Rồi cửa hàng này cũng là khá là có hóa đơn đồ đầy đủ, có chữ ký nhân viên bán hàng đúng. Rồi cũng phải là cái bàn phím nhựa mình mua bản nhựa nhé. Tại vì bản nhựa với bản bốn mình hơn nhau, bên nó hơn nhau. Mới đập hộp vào mắt chúng ta là một cái lớp nhúng khá là ninh. Y tròn cả hạt. Đấy, mình câu của mình thôi, mình để bỏ ra đây tí nữa nhé, tí nữa đuổi sau. Đây là mình sụp. Đây chỉ là các vị trí cáp của Windows, một cái cáp sạc Type-C. Mưa khá là nhẹ, nhưng mưa đó đỡ có cần điều hồ của mình không cần cao. Ok, layout cũng dễ đó, cũng rộng. Dập layout đi, nó kỹ được cái là chiều cao cao hơn, chiều cao và hẳn cao hơn. Và bên cạnh đó chính là các bức này mình cũng chưa tìm hiểu nữa luôn. Đây chính là con 3900. Giống như là đâu nhỉ? Em thấy nhé. Phải bên lật đơn đi. Mình cần lật đơn. Trong lúc review thì mình đợi bụng đi ăn đấy. Quay luôn, Trung Thu. Đây, hai thủ phạm đây, hai thủ phạm của ở đây. Thủ phạm, yêu nhá, đập chút trận. Rồi, đây nhà tiếp tục vào ăn, đập bắn phím nhân tiền làm video về Trung Thu luôn. Đây, trắng này, trắng ngay đây khá là tròn. Tí nữa đập bắn phím xong đi ăn nở luôn, mình làm clip nở luôn, Trung Thu luôn, ăn luôn. Đây là đồ mới mua về này. Để mình đập hộp, mình mở hộp. Đập hộp làm quen, mình mở hộp xong chứ mình nhớ ra là quay clip luôn cho vui. Mình phải chạy lên lại mới quay, chứ mình sẽ lấy tương ớt hai cái. Mình cố gắng quay không rung nhất có thể để coi khác, để coi cho đỡ khó chịu với ít xoay lại. Tương này tương này cho mực, tương chính su, quảng cáo tương chính su luôn, quảng cáo để kiếm tiền quảng cáo để được tốt nhất. Bữa đây giờ sẽ xin quay clip hơn. Năm ngoái Trung Thu hình như 2 năm trước hay năm ngoái cũng có video về Trung Thu đó, của thằng Bụt.
Đây là tô phích 4 để đầu tư. Khoảng nhưng mà mấy kiến thức cũng thú 15 không như đâu. trung thu rồi ăn đơn giản thôi. Xa xa thì dễ thấy. Quá ngon. Thêm một miếng tôm xong. Khá là mít, nó đôi khi mở con nó chuyển ra vui. Không. Tiếp theo là bọn cái cung bọn ba ba nhờ một miếng để mà đi ra thẩm trắng. Một thuốc một bầu để ngủ. Đứa ba thì có miếng chân này, mái này. Đi nhà mình chỉnh lên được đi mình đâu đây đây cái này là đem chậm mũi mà thôi ra không nha. Thịt ba ba khá là ngon. Giống cái thịt cuốn nhưng lên giống mô tả thịt đi hạt. Để những ai cho ăn ba sẽ biết. Thôi mình ăn vừa thôi để mà tiếp tục làm sao nào làm tăng nộp gây thịt đó hết. Rồi. Rồi. Vừa đi vừa cầm máy sạc vừa cầm thêm cục sạc dự phòng nữa để cho máy hết pin rồi. Wow. Wow. Có một tính buồn là khi nữa đây là một con đường. Đây khi nữa là một con đường năm ngoái đó trong luôn dư hình đập rồi để họ xây nhà bên kia. Đây không phải là đường nữa, bên kia là sân bóng họ cũng dẹp rồi. Hồi năm ngoái mình có làm một cái vlog về số trung thu, ăn trung thu về thằng bút ngắm trăng rằm ăn bánh trung thu, cắt ngoài cái máy tốn ngoài đây này, nó cắt bánh trung thu ngoài máy tốn đi. Như hiện tại thực tại sau một năm là sân bóng nó rồi là họ dẹp hết, họ đi xây chung cư, đường xã cũng trở nên nở lại.
trắng thì tròn, khu này thì không cho lân vào, khá yên tĩnh, không có tình trọng đến chết container đi ngoài để đó. Và đây họ chuẩn bị sửa vỉa hè. Mình bắt đầu sẽ memo nhé. Các bạn, tự nhiên gậy này. Này, gậy này. Đó. Vẫn bị đi răng này. Mình sẽ nói cụ thể về cái bàn phím này của mình ấy. Đợi mình xin nghe, mình lấy Google để mình kiểm tra này. Đây, khi mình chuyển qua sóng Bluetooth bằng cách ấn Fn2 trong vòng 5 giây thì hàng đèn màu 2 sẽ xuất hiện, tại vì trong này là sẽ có 3 sóng Bluetooth và hiện tại hắn đã hiện lên. Mình sẽ ấn vào rồi đã kết nối. Ngon quá các bạn ơi. Rồi mình sẽ test ngay. Được rồi, đã kết nối sóng Bluetooth. Vừa kết nối sóng Bluetooth vừa sạc. Và các bạn nên là sạc bằng laptop nhé. Tại vì theo như nhà khuyến cáo không nên sạc bằng sạc điện thoại hoặc là sạc bằng dự phòng, có thể gây cháy nổ cho cái laptop của cái con bàn phím của mình. Mình cũng hơi sợ nên mình cũng thôi, mặc dù cái con này pin cũng ít, mình nói cho mình có phải chấp nhận thôi, chứ nếu không thì mình một là một mất hai lúc, phải không? Rồi mình sẽ thử các tính năng để mình nghiên cứu các tính năng nhé, tại vì các tính năng đây gì đây mình cũng hiểu lắm. Đây, mình ghi cũng hiểu lắm, mình cũng hiểu. Còn các phím tắt thì mình sẽ để cái ghi chú ở trên video của mình về các phím tắt nhé. Fn1 tức là chuyển qua sóng Bluetooth 1, 2, 3, kết nối 3 cái. Các bạn muốn kết nối cho Fn3, Fn2, Fn1. Mình có một cái vấn đề là chính là cái này mình mới nói, đó chính là cái này mình bị gãy trái, mình lấy ra hình như lấy sai cách gãy bàn phím của cái loại này của Mac. Mình cũng sai, mình cũng sót cho các bạn, mình cũng sai cái switch này, mình cũng chắc cũng sai đâu. Không phải cái này switch, cái này gọi là phím switch là cái con gì này, mình cũng nhầm khở nữa, sợ quá, khở lên sợ lắm, khở bằng cái công cụ này này, mình khở sai cái kia, sao nó lại bị biết, mình khở lại đó, khi khởi là sẽ có vết lăn này đó, thấy không? Hạn chế khởi nha các bạn. Mình
khởi để có squid thôi. Squid màu đỏ red, mình biết squid red rồi blue đồ rồi là tức là chi hay mình không hiểu lắm. Đây chính là chuyện các chế độ bàn phím này, mình sẽ quay luôn. Ôi đẹp vãi, Bluetooth, bàn phím Bluetooth mà có như là mình nói thiệt chỉ có Kitron thôi, giá cũng ok nữa. Ôi giời ơi, ôi đây là sáng, đây là sáng nhỏ mảnh, ôi sướng vãi, lại đơn đủ rồi, không cần phải RGB. Ôi đẹp thế. Ôi cái này được này, nó được vào các bạn. Mình cũng thấy sẵn xứng đáng đồng tiền. Mình để chế độ thương thôi. Và mình cũng nói là cái con Dell XPS 7390 này mình không làm đặng nghe các bạn, mình không làm review đập hộp nó nghe, tại vì mình cũng thích làm con này. Tất nhiên con này giá trị lớn thôi, con này giá trị lớn nhất mình từng mua. Mình cũng không thích đập hộp con này đấy, mình mua về mình xài luôn, mình nhạc làm clip lắm, chỉ làm mấy con này thôi. Đó, vừa rồi cũng là video kết thúc. Còn video này khá dài, mình nghĩ tầm 15-20 phút. Cảm ơn các bạn đã coi video. Mình ngày nay cũng làm video về trung thu và mở bàn phím Kitron K2 quá tuyệt vời các bạn ạ. Rồi cảm ơn các bạn đã coi video, nhớ like, share, ủng hộ kênh của mình nhé. Bye bye.